Hứa Khải ấu yếm ôm Đàm Tùng Vận tại trường quay làm khán giả reo to làm rung chuyển cả sân khấu. Khoảnh khắc Hứa Khải ôm Đàm Tùng Vận tại trường quay đã trở thành một trong những hình ảnh gây bùng nổ nhất trên mạng xã hội trong thời gian gần đây. Chỉ vài phút sau khi đoạn video ngắn được lan truyền, cộng đồng mạng gần như phát cuồng vì sự ngọt ngào và cảm xúc chân thật giữa hai người. Tiếng reo hò vang lên khắp khán đài lúc ấy lớn đến mức nhiều fan còn nói vui rằng cả sân khấu như rung chuyển vì cảm xúc của khán giả. Buổi ghi hình hôm đó vốn đã thu hút rất nhiều sự chú ý ngay từ đầu bởi sự xuất hiện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong cùng một chương trình. Từ rất sớm, bên ngoài trường quay đã có rất đông người hâm mộ đứng chờ chỉ để được nhìn thấy hai người xuất hiện cùng nhau. Không khí trước giờ ghi hình đã vô cùng náo nhiệt với những tiếng gọi tên vang lên liên tục. Khi chương trình chính thức bắt đầu, Đàm Tùng Vận xuất hiện đầu tiên trong bộ trang phục màu sáng đầy trẻ trung và dịu dàng. Nụ cười tự nhiên của cô ngay lập tức khiến cả khán phòng vang lên những tiếng reo hò đầy phấn khích. Chỉ vài phút sau đó, Hứa Khải bước ra sân khấu với phong thái điềm tĩnh quen thuộc nhưng vẫn cực kỳ nổi bật dưới ánh đèn sân khấu rực rỡ. Ngay từ những phút đầu tiên của chương trình, cộng đồng mạng đã nhận ra bầu không khí giữa hai người hôm ấy đặc biệt hơn bình thường rất nhiều. Đàm Tùng Vận liên tục bật cười vì những câu nói hài hước của Hứa Khải, còn anh thì luôn vô thức quay sang nhìn cô mỗi khi cô nói chuyện. Chính những ánh mắt và nụ cười rất tự nhiên ấy đã khiến fan phía dưới liên tục hét lớn vì quá phấn khích. Khoảnh khắc khiến cả sân khấu bùng nổ thật sự xảy ra ở phần giao lưu cuối chương trình. Khi MC nhắc lại những lần hợp tác đầy ăn ý giữa hai người và yêu cầu họ tái hiện một khoảnh khắc cảm xúc trong phim, Đàm Tùng Vận ban đầu còn khá ngại ngùng. Cô cúi đầu cười liên tục trước tiếng reo hò vang dội từ khán giả phía dưới. Trong lúc mọi người vẫn đang cười nói, Hứa Khải bất ngờ bước đến gần rồi nhẹ nhàng ôm Đàm Tùng Vận vào lòng trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Khoảnh khắc ấy chỉ diễn ra vài giây thôi nhưng gần như khiến toàn bộ trường quay nổ tung vì tiếng hét của khán giả. Tiếng reo hò vang lên dồn dập đến mức MC cũng phải bật cười vì bất ngờ. Ánh đèn sân khấu liên tục chuyển động trong khi rất nhiều fan bên dưới đứng bật dậy vì quá xúc động. Không khí lúc ấy giống như cao trào của một buổi hòa nhạc lớn hơn là một chương trình ghi hình thông thường. Điều khiến cộng đồng mạng rung động mạnh nhất không chỉ nằm ở cái ôm bất ngờ ấy mà còn ở biểu cảm của cả hai trong khoảnh khắc đó. Đàm Tùng Vận ban đầu có vẻ hơi bất ngờ, đôi mắt mở to vài giây trước khi cô bật cười ngại ngùng rồi khẽ cúi đầu. Trong khi đó, Hứa Khải lại mang vẻ cực kỳ dịu dàng và tự nhiên, như thể hành động ấy hoàn toàn xuất phát từ cảm xúc thật của anh trong khoảnh khắc đó. Sau khi đoạn video được lan truyền trên Weibo, từ khóa liên quan đến hai người lập tức leo lên top tìm kiếm chỉ trong thời gian rất ngắn. Hàng triệu bình luận xuất hiện dưới các video và hình ảnh được chia sẻ lại. Có người nói rằng họ đã xem đi xem lại khoảnh khắc ấy hàng chục lần mà vẫn cảm thấy tim đập nhanh mỗi khi nhìn thấy ánh mắt của Hứa Khải lúc ôm Đàm Tùng Vận. Nhiều fan sau đó bắt đầu phân tích sâu hơn ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể của hai người trong khoảnh khắc ấy. Họ nhận ra rằng trước khi ôm Đàm Tùng Vận, Hứa Khải đã nhìn cô vài giây rất lâu như thể đang chờ phản ứng của cô. Ánh mắt ấy không mang cảm giác diễn xuất hay cố tình tạo hiệu ứng cho chương trình, mà giống như một cảm xúc rất tự nhiên xuất hiện giữa không gian đầy tiếng reo hò và ánh đèn sân khấu. Trong khi đó, phản ứng của Đàm Tùng Vận cũng khiến rất nhiều người cảm thấy rung động. Sau cái ôm bất ngờ ấy, cô gần như không thể ngừng cười. Gương mặt cô đỏ lên thấy rõ dưới ánh đèn sân khấu, còn đôi mắt thì luôn cúi xuống vì ngại ngùng trước tiếng hò reo của fan. Chính vẻ dễ thương và chân thật ấy lại khiến cộng đồng mạng càng thêm tan chảy. Một trong những bức ảnh nổi tiếng nhất sau chương trình chính là khoảnh khắc Hứa Khải ôm Đàm Tùng Vận trong khi cô đang cười rất ngại ngùng. Ánh sáng vàng dịu từ sân khấu phủ nhẹ lên gương mặt hai người khiến toàn bộ khung hình trông giống như một cảnh quay điện ảnh đầy cảm xúc. Nhiều người nói rằng chỉ riêng bức ảnh ấy thôi cũng đủ khiến trái tim họ rung động suốt nhiều ngày. Sau chương trình, rất nhiều blogger giải trí nổi tiếng cũng nhanh chóng bàn luận về khoảnh khắc gây sốt ấy. Họ cho rằng điều đặc biệt nhất không nằm ở hành động ôm nhau giữa sân khấu, mà là cảm giác cực kỳ tự nhiên giữa hai người, không hề gượng gạo hay cố tình tạo fan service. Tất cả diễn ra rất nhẹ nhàng nhưng lại mang theo cảm xúc cực kỳ chân thật. Các fan lâu năm sau đó còn chia sẻ rằng họ cảm thấy như được nhìn thấy phiên bản gần gũi và đời thường nhất của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong đêm hôm ấy. Không còn khoảng cách của ngôi sao hay áp lực trước truyền thông, chỉ còn lại hai con người thật sự thoải mái khi đứng cạnh nhau. Có những người xem lại đoạn video ấy rất nhiều lần chỉ để chú ý vào những chi tiết nhỏ. Cách Hứa Khải vô thức siết nhẹ vòng tay vài giây trước khi buông ra. Cách Đàm Tùng Vận cúi đầu cười rồi khẽ đưa tay che mặt vì ngại. Và cả khoảnh khắc hai người cùng nhìn nhau sau tiếng reo hò vang dội của khán giả. Những điều nhỏ bé ấy hợp lại tạo thành một cảm xúc rất đặc biệt mà không phải sân khấu nào cũng có thể mang lại. Sau đêm ghi hình ấy, mạng xã hội gần như bị phủ kín bởi những video chỉnh sửa đầy cảm xúc. Tiếng nhạc nhẹ nhàng vang lên cùng hình ảnh Hứa Khải ôm Đàm Tùng Vận giữa ánh đèn sân khấu khiến rất nhiều fan xúc động mỗi khi xem lại.
Có người nói rằng khoảnh khắc ấy giống như một cảnh cuối hoàn hảo trong bộ phim thanh xuân mà họ luôn muốn giữ mãi trong ký ức, và có lẽ chính vì vậy mà cái ôm của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận tại trường quay hôm ấy lại có thể làm rung chuyển cộng đồng mạng mạnh đến thế, không chỉ vì sự bất ngờ hay độ nổi tiếng của hai người, mà bởi giữa ánh đèn sân khấu và tiếng reo hò vang dội ấy, họ đã vô tình tạo nên một khoảnh khắc quá đỗi dịu dàng khiến hàng triệu trái tim cùng rung động trong cùng một giây phút. Sau khoảnh khắc Hứa Khải ôm Đàm Tùng Vận giữa sân khấu khiến cả trường quay bùng nổ cảm xúc, bầu không khí tại buổi ghi hình hôm ấy gần như vẫn chưa thể bình tĩnh trở lại. Tiếng reo hò của khán giả kéo dài rất lâu đến mức MC phải bật cười nhiều lần vì không thể tiếp tục chương trình ngay lập tức. Nhiều fan bên dưới còn đứng bật dậy liên tục gọi tên hai người trong sự phấn khích tột độ. Điều khiến cộng đồng mạng xúc động hơn cả chính là phản ứng cực kỳ tự nhiên của Đàm Tùng Vận sau cái ôm bất ngờ ấy. Khi Hứa Khải vừa buông tay ra, cô gần như không dám nhìn thẳng xuống phía dưới khán đài vì quá ngại, gương mặt đỏ nhẹ dưới ánh đèn sân khấu, trong khi nụ cười thì hoàn toàn không thể giấu được. Có lúc cô còn phải quay sang hướng khác để cố giữ bình tĩnh trước tiếng hét vang dội từ fan hâm mộ. Trong khi đó, Hứa Khải lại đứng cạnh với vẻ cực kỳ bình tĩnh, nhưng ánh mắt thì vẫn mang theo sự dịu dàng rất rõ ràng. Anh nhìn Đàm Tùng Vận vài giây rất lâu trước khi cúi đầu cười nhẹ, như thể chính anh cũng bị khoảnh khắc ấy làm rung động. Nhiều fan sau đó nhận xét rằng điều đặc biệt nhất nằm ở chỗ Hứa Khải không hề có cảm giác đang diễn cho chương trình. Mọi phản ứng của anh đều rất tự nhiên, giống như cảm xúc thật sự xuất hiện trong khoảnh khắc ấy. Sau khi chương trình tiếp tục, không khí trên sân khấu gần như thay đổi hoàn toàn. Khán giả phía dưới liên tục cười và reo hò mỗi khi hai người đứng gần nhau. Chỉ cần Đàm Tùng Vận quay sang nhìn Hứa Khải hoặc anh vô thức bước chậm lại để đợi cô thôi cũng đủ khiến cả trường quay vang lên tiếng hét đầy phấn khích. Một khoảnh khắc khác sau đó tiếp tục khiến cộng đồng mạng tan chảy. Trong lúc MC đang nói chuyện với khách mời khác, Đàm Tùng Vận vì quá ngại nên cúi đầu cười liên tục. Hứa Khải đứng cạnh nhìn thấy vậy liền khẽ nghiêng người nói điều gì đó rất nhỏ với cô khiến cô bật cười thành tiếng. Không ai nghe rõ anh đã nói gì, nhưng biểu cảm thoải mái và vui vẻ của Đàm Tùng Vận ngay sau đó lại khiến fan cảm thấy cực kỳ ấm áp. Khi đoạn video hậu trường của chương trình được đăng tải trên Weibo, cộng đồng mạng tiếp tục phát hiện thêm rất nhiều chi tiết nhỏ khiến họ rung động hơn nữa. Có một cảnh quay ghi lại khoảnh khắc Hứa Khải đứng phía sau Đàm Tùng Vận trong lúc chuẩn bị chuyển sang phần ghi hình tiếp theo. Dù xung quanh có rất nhiều nhân viên và khách mời khác, ánh mắt của anh gần như vẫn luôn vô thức hướng về phía cô. Nhiều blogger giải trí nổi tiếng sau đó bắt đầu phân tích sâu hơn về ngôn ngữ cơ thể của hai người trong suốt buổi ghi hình hôm ấy. Họ cho rằng điểm đặc biệt nhất nằm ở sự gần gũi rất tự nhiên giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Không cần quá nhiều hành động thân mật, chỉ riêng cách họ đứng cạnh nhau cũng đã tạo nên bầu không khí cực kỳ đặc biệt. Có những lúc Đàm Tùng Vận đang cười nói với mọi người xung quanh, Hứa Khải lại lặng lẽ đứng nhìn cô với biểu cảm rất dịu dàng. Có lúc anh vô thức quay đầu tìm cô giữa sân khấu đông người như một phản xạ quen thuộc. Chính những chi tiết rất nhỏ ấy lại khiến fan cảm thấy mọi thứ chân thật hơn rất nhiều. Một bức ảnh chụp ngay sau cái ôm nổi tiếng ấy sau đó đã trở thành hình ảnh được chia sẻ nhiều nhất trên mạng xã hội. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận vẫn đang cúi đầu cười đầy ngại ngùng, còn Hứa Khải đứng cạnh nhìn cô với ánh mắt cực kỳ mềm mại. Ánh sáng vàng từ sân khấu phủ nhẹ lên gương mặt hai người khiến toàn bộ khung hình trông giống như một cảnh phim lãng mạn giữa tiếng reo hò của hàng nghìn khán giả. Nhiều fan lâu năm sau này từng chia sẻ rằng họ cảm thấy khoảnh khắc ấy đẹp không phải vì quá kịch tính, mà bởi cảm xúc giữa hai người quá tự nhiên. Không cần những lời nói lớn lao hay những hành động cố tình tạo hiệu ứng, chỉ một cái ôm bất ngờ cùng nụ cười ngại ngùng sau đó cũng đã đủ khiến hàng triệu trái tim rung động. Có người còn nói rằng khi xem lại đoạn video ấy, họ cảm thấy như được quay trở về thời thanh xuân đẹp nhất của mình. Một sân khấu đầy ánh sáng, tiếng reo hò vang dội từ khán giả, và giữa tất cả sự náo nhiệt ấy, lại tồn tại một khoảnh khắc dịu dàng đến mức khiến người khác muốn lưu giữ mãi trong ký ức. Sau đêm ghi hình, mạng xã hội gần như bị phủ kín bởi những video chỉnh sửa đầy cảm xúc. Tiếng nhạc nhẹ nhàng vang lên cùng hình ảnh Hứa Khải ôm Đàm Tùng Vận giữa sân khấu khiến rất nhiều người xúc động mỗi khi xem lại. Có fan nói rằng chỉ cần nhìn ánh mắt của Hứa Khải lúc ấy thôi cũng đủ hiểu vì sao cộng đồng mạng lại rung chuyển mạnh đến vậy. Nhiều người cũng bắt đầu chú ý hơn đến cảm xúc nội tâm của Đàm Tùng Vận trong khoảnh khắc ấy. Ban đầu cô rõ ràng rất bất ngờ và ngại ngùng trước phản ứng quá lớn từ khán giả, nhưng càng về sau, nụ cười của cô lại càng trở nên tự nhiên hơn, như thể chính cô cũng đang thật sự tận hưởng khoảnh khắc đặc biệt ấy. Trong một đoạn fan cam được quay từ góc gần, Đàm Tùng Vận còn vô thức đưa tay kéo nhẹ tay áo vì quá ngại sau khi tiếng reo hò vang lên không ngừng. Hứa Khải đứng cạnh nhìn thấy phản ứng ấy thì bật cười rất nhẹ rồi khẽ cúi đầu như muốn giúp cô bớt áp lực trước sự chú ý từ mọi người. Chính sự quan tâm âm thầm ấy lại khiến cộng đồng mạng càng thêm xúc động. Có lẽ điều đẹp nhất của buổi ghi hình hôm ấy không nằm ở ánh đèn sân khấu rực rỡ hay sự náo nhiệt của khán giả, mà là cảm giác rất thật giữa hai con người đứng cạnh nhau.
một cái ôm bất ngờ, một ánh mắt dịu dàng, một nụ cười ngại ngùng giữa tiếng reo hò vang dội, tất cả những điều ấy hợp lại tạo nên một khoảnh khắc quá đỗi ấm áp khiến rất nhiều người cảm thấy trái tim mình rung động thật lâu sau khi chương trình đã kết thúc.